Mời các bạn xem tiếp phần 2, những câu trả lời của sư Thích Minh Tuệ với những câu hỏi thật hay và thật sâu sắc của tiến sĩ thần học Jenny Uyên Chuông. Tại sao có những người sống rất tốt, không biết nói xấu ai, không làm hại ai, kể cả trong suy nghĩ cũng không. Nhưng tại sao cuộc sống của họ lại gặp nhiều điều tồi tệ? Nói chung là không bao giờ có cảm giác là gặp may bao giờ cả. Vâng, phải xem đời nay họ làm thiện nhưng mà nghiệp đời trước từng làm ác, từng làm những cái điều bất thiện xảy ra, giờ nghiệp đó nó đang đến. Nhưng mà giờ mình đang làm thiện, mình chưa có gì hết, nó chưa tới. Nó vẫn còn cái nhân quả đời trước nó gieo duyên nó đến, thì cái thiện nghiệp hiện nay làm thì nó chưa ấy. Nhưng mà mình phải nghĩ rằng là may mình làm cái điều thiện này, những cái điều xấu kia nó mới đến ít với mình, chứ không nếu mà mình không làm điều thiện thì nó còn tồi tệ hơn nữa, có khả năng chết nữa. Dạ. Cảm ơn thầy. Dạ thưa thầy, một câu hỏi khán giả hỏi là thầy có thể giải thích những mâu thuẫn trong giáo lý và kinh điển Phật giáo, ví dụ như việc tình yêu thương là điều tốt đẹp nhất, nhưng mà Phật giáo lại dạy là phải lìa bỏ chấp ái là quan trọng nhất để đi đến giải thoát, thì hai cái này có mâu thuẫn không thầy? Vâng, Đức Phật dạy chả có cái gì mâu thuẫn cả. Chẳng hạn như giờ mọi người nói tình yêu là hạnh phúc an lạc, đúng không? Dạ. Giờ cô yêu đương một người chồng của cô đó, cô thấy hạnh phúc an lạc phải không? Nhưng mà đến khi người chồng đó bệnh chết, già chết hay là phản bội mình không ưa nữa thì cô có thấy hạnh phúc không? Niềm yêu của mình từ cái yêu đó sẽ làm cho mình không hạnh phúc. Thì khi đó cái tình yêu đó cô nói đó là niềm yêu thương của mình, đúng không? Ngay kể cả gia đình của mình, cô lấy chồng, xây dựng gia đình, sinh con ấy, rồi cái gia đình đó được mấy chục năm rồi nó cũng già chết. Mọi người thấy từ cái tình yêu tưởng là đẹp đẽ nhưng mà lại trở thành cái đau khổ. Giờ mình chạy theo cái đau khổ để nói mình cái hạnh phúc, thì hạnh phúc tạm bợ rất là ngắn, không có an lạc lâu dài mà không giữ được. Thì mọi người nói là khi Đức Phật dạy ái biệt ly thì khổ, lìa thì khổ, thì từ cái khổ đó mà mình giữ lại thì đâu có tốt đẹp. Thế là nên lìa bỏ để lấy cái hạnh phúc lâu dài hơn, bỏ cái hạnh phúc ngắn ngủi. Đúng không? Mọi người thấy có gia đình nào mà giữ được lâu bền đâu, rồi cũng chết, cùng già chết, một người chết trước rồi hai người cùng chết. Chứ nói là tôi xây dựng gia đình là hạnh phúc lâu dài không? Không có. Nên là phải lìa bỏ cái hạnh phúc ngắn ngủi, cái khổ đau để lấy cái hạnh phúc lâu dài an lạc bất tử. Thì cái nào mọi người thấy cái nào lợi hơn? Thưa thầy, là con muốn hỏi là có điều gì đặc biệt hay là có sự kiện gì đặc biệt và ấn tượng với thầy trong cái hành trình tu tập của thầy suốt nhiều năm qua không thầy? Và cái ấn tượng thì nói chung là nhiều cái ấn tượng, chị con cũng biết là từ cái ngày con sống ở đời như thế, xong rồi từ ngày học được giáo lý của Phật thì nói đây là một cái giáo lý, đây là cái giới luật, cái tốt nhất mà mình phải đi theo để học ở trên đời này, không có cái giáo lý nào hay hơn nữa. Nói chung là đây là bậc thầy giỏi nhất, nên là mình bỏ, đây là cái ấn tượng đấy đem lại cho mình hạnh phúc lâu dài. Mà mình nên bỏ cái tạm bợ, cái khổ đau để mình lấy cái hạnh phúc lâu dài. Thế những cái ở thế gian là tuy là nói hạnh phúc như thế nhưng mà toàn là cái giả dối, cái lừa đảo, cái khổ đau. Mọi người không có cái gì được bền chắc cả. Cô làm YouTube như thế này hay kênh gì hay bất kỳ, nhưng mà nó được một thời điểm rồi nó cũng mất, không được lâu dài. Một người sắc đẹp đẽ nhưng mà được một thời gian rồi nó cũng phai tàn, nó không được mãi nữa. Hay là có một cái gì nó ngắn ngủi, nó làm cho mình đến cái khi mình không được như mình rồi bắt đầu khổ. Nhưng mà có một cái khổ nữa, khổ bây giờ hiện tại mình đang hưởng lạc như thế, mình khổ hiện tại ở đời là thấy mọi người vẫn chịu được, vẫn vui vẻ, nhưng mà sau khi thân hoại mệnh chung rồi đọa địa ngục lại khổ đau hơn nữa. Nên là phải từ bỏ. Nên là con cũng hiểu như thế, thì đó là cái ấn tượng với lại để mà con từ bỏ cái ở đời để con đi tu hành. Yeah. Vậy thầy có thể kể cho chúng con nghe một câu chuyện thực tế của thầy khi mà thầy trải nghiệm những cái chuyển hóa về nghiệp lực, về chuyển hóa về trí tuệ trong cái hành trình đó của thầy không thầy? Có câu chuyện nào mà thầy còn nhớ không? Vâng, nói chung là từ cái cuộc sống ở đời của con thôi. Tại vì đây là cùng cái nhân duyên đó. Nói chung là
Những cái đấy là thuộc về quá khứ, thuộc về ở đời. Con thì cũng giống như bao người khác, cũng học hành rồi, cũng công việc, cũng nói chung là xã hội như thế nào thì con cũng học làm như thế. Như bao người bạn khác thì một ngày con có người bạn, đến con thăm người bạn thì có người bạn đấy là có vợ rồi, sinh con ra thì con khóc, kêu mà con đang ngồi chơi với người bạn thì vợ sai người bạn đi lấy đồ để tả lau chùi cho con cái gì, giúp cái gì đấy thì con đấy người bạn này mình lâu mới đến mà tự nhiên để làng chàng con cái như thế thì thế con nghĩ lại thì nếu mà mình lấy vợ thì cũng giống như ông này, không khác gì. Thế là như thế thì con cũng không không để ý, nhưng mà một thời gian này thấy cái sự khổ phiền não, thấy họ như thế rồi bận bịu rồi khổ, mình tự nhiên trói buộc hay như thế. Nhưng mà khi mà quen nhiều người khác, con cũng thấy sự không được chân thật, người nữ không chân thật. Có người thì chân thật thì cũng có người thì họ nói chung là con thì cũng thấy cái sự cũng nói chung là cũng không muốn nói như thế này để thế kia gì hết, nhưng mà con thấy cái sự không chân thật chẳng hạn như là thì làm cho mình cũng thấy chán, mất niềm tin. Nói chung là có nhiều cái nó cũng dở dang để suy nghĩ thì kệ. Thì một thời gian thì con tư duy nữa là có cái con đường nào hay không, hay là chỉ có một cái con đường là mình sinh ra lớn lên rồi đi học rồi lấy thành lập gia đình rồi xây dựng gia đình rồi sống như thế, ai cũng như thế, không biết có con đường nào hay không. Thì con cũng suy nghĩ như thế thôi, con để đó. Thì đi làm thì cái làn công việc sống ở đời thì con tránh, con chỉ sống mình con làm việc rồi tránh tiếp xúc với đấy, chỉ có sống qua ngày cho vui vẻ, làm vừa đủ sống thế thôi. Một ngày thì con hiểu được trên mạng, đọc ở trên mạng, tiếp xúc được giáo lý của Đức Phật thì con vứt luôn đi, như thế nhận được cái con đường của mình, chứ còn không nối tiếp điều gì. Mới biết được cái suy nghĩ được sâu hơn thì mới đúng như Đức Phật dạy là ở đời sống khổ đau giả dối, không có cái gì bền chắc, toàn là đau khổ, hận thù, oán ghét lẫn nhau. Cảm ơn thầy. Dạ thưa thầy, có một câu hỏi tiếp theo, đó là khi mà một người gặp quá nhiều bất hạnh trong cuộc sống thì làm sao để họ có thể chuyển hóa những cái nghiệp lực này? Vâng, có nhiều người gặp quá bất hạnh thì nói chung là có người gặp bất hạnh không chuyển hóa được, có người gặp bất hạnh mà phước đức của họ có, họ gặp được những người giúp đỡ cho mình, hay là đến được cơ duyên, đến được với pháp. Cơ bản là phải làm thiện với lại có ai, chẳng hạn như là cô có con rồi, hay là thấy chồng cô, hay là mình gặp nỗi bất hạnh thì trước tiên đó là mình phải tìm hiểu những cái bậc thiện hữu tri thức, nhưng mà phải có niềm tin với cơ duyên nữa, chứ cũng không giờ mình đi ở ngoài mình đâu biết đâu kinh sách, đâu biết kinh sách, mà giờ mình đâu ai nói cho mình đọc kinh sách, hay là gặp biết ai là thiện hữu tri thức, biết ai là như thế nào đâu, đúng không? Giờ tự nhiên giờ mình nói mình là một người bình thường, nói ông này là có thể giúp được cho mình, nhưng mà tất cả đều nảy sinh từ cái duyên cho mình. Mình tự mở lòng mình nói ra, hay là mình cuộc sống như thế nào thì mình cứ khởi lên làm điều thiện. Mình bất hạnh thì mình cứ cố gắng làm những cái việc thiện. Khi việc thiện đến thì có cái duyên, có cái người thiện đến giúp cho mình. Đừng muốn nên làm điều ác, thì khi đó thì may được, chứ còn quá bất hạnh càng lao vào con đường. Có nhiều người thì lao vào rượu chè, hay là cái này cái kia, càng tệ nạn xã hội thì lại càng rơi vào xuống địa ngục. Nên là mình phải bằng giá nào về niềm tin hay là cái gì đó, mình phải luôn luôn nghĩ đến cái điều thiện, để khi đó có chút thiện thì khi đó những cái người đó như Phật Pháp họ mới cứu được. Chứ mà làm ác mình cũng không có nói được. Mọi người đọc kinh sách cũng thế, mọi người ăn chay giữ giới, giữ 5 giới, mọi người đọc kinh sách mới hiểu, nhưng mà làm ác đọc kinh sách không hiểu gì cả. Thì giờ mà mình đang gặp một người mà tột độ như thế,
Mà người thân của mình ấy là mình muốn giúp cho họ thì trừ một giờ mà nói họ là không được rồi. Kể cả giờ họ đang bị bệnh tâm thần hay là sinh vào con chó hay con mèo gì mà bảo họ tiếp cận kinh sách với lại ấy thì chịu chết rồi. Nhưng mà mình biết đây là người con của mình mà bị tâm thần như thế thì mình phải làm hết điều thiện này đến điều thiện khác, rồi mình giữ giới, mình tu thiền định có công đức này, mình hồi hướng ước nguyện cho họ hạnh phúc, có bao nhiêu công đức cho họ, nguyện độ cho họ, nhen nhúng cho họ, giúp đỡ cho họ thì chắc chắn là một thời gian họ khỏi bệnh, có phước đức này chắc họ đến được với chánh pháp, họ chuyển hướng được. Thì cái người mà biết được thiện đó mà muốn giúp cho họ thì chắc chắn giúp được. Dạ vâng. Dạ. Dạ, cảm ơn thầy. Thưa thầy là có một số vị chư thiên có trí tuệ và công đức lớn như là Đế Thích hay là Đại Phạm Thiên thì họ có đủ duyên để thành Phật không thưa thầy? Vâng, họ vẫn đủ duyên để thành Phật khi họ ở trên đấy, họ phát nguyện công đức, họ bố thí, họ nghe được giáo lý Phật dạy, họ bố thí, họ trì giới, họ tu thiền, họ nguyện cũng đều thành Phật cả. Dạ. Dạ. Vậy họ có còn bị giới hạn trong những cái nghiệp báo của bậc chư thiên không thầy, hay là nghiệp báo của thế gian không? Vâng, họ vẫn bị giới hạn, bởi nếu mà họ không tu hành để thoát ra khỏi nghiệp lực, họ vẫn bị nghiệp lực chi phối. Dạ. Dạ. Vẫn bị giới hạn, tại vì Đại Phạm Thiên hết hay là Thiên Chủ Đế Thích khi hết phước rồi cũng trái thanh lại làm người, hay là đọa địa ngục, hay là ngạ quỷ súc sanh bình thường. Yeah. Nhưng mà họ xuống, chẳng hạn như họ lại tin vào Phật Pháp Tăng, đảnh lễ, đặt niềm tin vào Như Lai, theo giáo lý Như Lai tái sinh làm người tu tiếp thì họ lại vượt qua, thì họ thoát khỏi. Yeah. Dạ. Dạ thưa thầy, nếu như mà con người của mình thì có những cái nỗi khổ như tham sân si mạn nghi, vậy thì nỗi khổ của chư thiên là gì thưa thầy? Nỗi khổ của họ cũng tham sân si mạn nghi. Dạ, ở trên đấy họ hưởng dục, họ tham dục, trên đấy, nói chung là họ cũng ở trên đấy là hưởng phước. Khi thoát ra khỏi tam giới thì họ mới hết, còn không ở trong tam giới thì cũng đều bị tham sân si chi phối. Yeah. Dạ, nếu mà họ mà không bị chi phối thì họ niết bàn. Dạ, thưa thầy là nếu như mà một người có thể giao cảm với chư thiên thì điều đó có đồng nghĩa với việc là họ đang đi đúng đường không? Hay là có nguy cơ bị chấp vào những cảnh giới vi tế không thầy? Giao tiếp với chư thiên được mà mình độ cho họ theo đường lý Phật dạy, bát chánh đạo, giới định tuệ thì đúng, còn giao tiếp với chư thiên mà làm ác, hưởng lạc, hưởng dục hay là cái gì thì cũng không nên giao tiếp. Dạ. Dạ vâng. Thưa thầy là có phải những người mà chứng đắc cao trong Phật Pháp thì đều có thể tiếp xúc với cảnh giới chư thiên không thầy? Vâng, những người A-la-hán tu hành đạt quả vị đó thì họ đều có thể là tiếp xúc được với chư thiên, có thần thông. Dạ. Yeah. Dạ thưa thầy là làm thế nào để mình biết là mình đang đi đúng con đường chánh pháp của Đức Phật? Dạ, mình đi đúng con đường chánh pháp của Đức Phật là mình giờ là phàm phu thì mình không biết, nhưng mà mình nghe giáo lý xác định đây là thiện, đây là bất thiện, chẳng hạn như là đây là sát sanh, hay là đây không là sát sanh, đây là trộm cắp, đây không phải trộm cắp, đây không phải tà dâm, nói chung căn cứ giới luật về giáo pháp những cái đấy. Với lại mình đi theo giáo pháp đó mà nó làm cho mình, chẳng hạn như mình giữ 5 giới, không sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không nói láo, không uống rượu, uống bia, hay là không cất giữ tiền bạc, không tràng hoa, chuỗi hạt, xem phim, giữ 8 giới, ăn ngày một bữa, xuất gia, tu hành giữ 10 giới, giữ 200 năm mới giới, tu hành như thế theo cái giáo lý ở đó mà đem lại cho mình hạnh phúc, an lạc, giải thoát, giảm tham, giảm sân, làm cho muội lược sân si, đem đến hạnh phúc an lạc, đem đến thiền định, đem đến trí tuệ, như thế thì mới đúng giáo pháp Như Lai. Còn đi theo như thế mà làm cho mình tham sân si sân hận hay là khổ đau thì không đúng giáo pháp. Dạ. Dạ. Thưa thầy, một câu hỏi nữa là khi mà có một số kinh điển Phật giáo đề cập đến các vị chư thiên hộ trì Phật Pháp hoặc là chư thiên giúp đỡ chúng sinh á, thì những vị này có khác gì với các thiên thần trong các tôn giáo khác không thầy? Mình
cũng không lấy cái này so sánh với cái chỗ kia để mà nói cái này cái kia. Mỗi tôn giáo hay là người bảo vệ hay hộ pháp hay chư thiên, như pháp thì chả phải hộ, như pháp bình thường như thế mà nói hộ pháp như chư thiên ấy, chẳng hạn như pháp không rất sanh, ai đi hộ pháp đâu. Chẳng hạn như giờ chư thiên thấy một người tu hành theo giáo lý của Đức Phật là sống theo giới luật tu thiền định như thế, họ muốn giúp cho cái người tu tập. Ai phá phách họ hay là cái gì họ, hay là hại họ, hay là không có chỗ ở tu hành, hay là không có vật thực, hộ pháp họ giúp cho cái người tu hành đó, hay là không có cái chỗ ở, hay là không có y áo họ cho y áo, hay là bị bệnh họ giúp cái thuốc trị bệnh, giúp đỡ cho người tu như thế. Chứ đâu có phải nói là thiên thần này thiên thần kia, hay là dùng ma mị rồi thần phép này để đuổi này nọ đâu. Đó là chư thiên, chứ còn chư thiên đâu có phải xuống này để nói so với thiên thần này thiên thần kia. Như thế là chứ đâu có nói là giờ hộ pháp hộ phép gì đâu. Nếu mà không có Như Lai thì pháp nó cũng diễn ra như thế, đâu có ai hộ đâu. Ai đâu nói hộ, pháp nó tự nó diễn ra, tự nó chạy ra như thế. Kể cả có Như Lai pháp đấy nó cũng như thế. Mà không có Như Lai thì pháp nó cũng diễn ra như thế. Nên là giúp đỡ, chẳng hạn như giờ cô muốn giúp đỡ cho một người tu hành, thấy người ta đi khất thực bố thí cái cơm, cái đồ ăn cho họ tu hành, hay là cho họ y áo, hay cho họ cái chỗ ở, sàn thoại giờ không có chỗ nào chỉ cho họ cái gốc cây. Ai phá phách quấy rầy thiền định của họ, hay là họ bị bệnh cho họ cái thuốc trị bệnh như thế là giúp đỡ cho họ như thế. Cho nên mình cũng không nói chư thiên thiên thần hay cái gì mình đâu có thấy đâu. Họ rồi nói ra rồi này nọ này kia mình đâu biết, đúng không? Những cái người đó là giúp như thế thì là họ hộ thì giúp cho mình là như thế. Dạ thưa thầy, câu hỏi cuối cùng là nếu như mà có một điều duy nhất thầy muốn chia sẻ, muốn nhắn nhủ đến những ai đang tìm kiếm con đường giải thoát thì điều đó là gì? Dạ thì đặt niềm tin vào Như Lai, giới luật, những giáo lý của Đức Phật dạy, tứ diệu đế, bát chánh đạo, phát nguyện. Khi mình giải thoát được rồi thì mình hướng đến giúp cho người khác cùng giải thoát. Nói cho mọi người sống đến hòa bình, hạnh phúc, an lạc, đừng có sân si với nhau, khổ đau đấy. Tự mình giải thoát cho mình và giúp người khác giải thoát. Hãy nên tin vào Đức Thế Tôn Như Lai thì được hạnh phúc, còn không ai mà làm ngược lại, đi lại làm cái đấy tự họ khổ đau, tự họ không được hạnh phúc. Còn điều gì lời cuối cùng thầy muốn chia sẻ đến những người yêu kính thầy và những người đang theo dõi video phỏng vấn ngày hôm nay cùng thầy? Vâng, điều con muốn chia sẻ với mọi người là con để rất là cảm ơn mọi người Phật tử, hay là những cái đấy bố thí giúp đỡ, kể cả những cái người mà sân hận hại mình, gây cản trở khó khăn, con cũng đều cảm ơn họ với mong cho họ được hạnh phúc. Con cũng chính vì như thế mà con sẽ cố gắng trì giới tu hành để làm cho mọi người có niềm tin, không có, mà con cũng không mong muốn rằng mình là người lừa đảo họ, luôn luôn làm cho họ cái niềm tin để đền ơn họ, với lại cho cái bố thí giúp đỡ cho mình tu hành, và cùng ước nguyện cho họ được hạnh phúc, được vui vẻ. A Di Đà Phật. A Di Đà Phật. Cảm ơn thầy. A Di Đà Phật. Con xin thầy một việc. Đầu tiên là con muốn xin chữ ký này lên cái nồi cơm điện này được không thầy? Cái chữ ký thì rất là dễ, nhưng mà lỡ ký rồi lại một người ký rồi nhiều người lại xin, rồi nhiều khi không biết có ý nghĩa hay là gì không chứ. Chỉ muốn có cái nồi cơm điện này như là cái chữ ký của thầy, như là cái kỷ niệm, mang một ít năng lượng của thầy về nhà, để khi mà con làm những cái công việc tâm linh, chia sẻ về tâm linh Phật pháp của con thì sẽ có được cái niềm tin và cái năng lượng từ thầy để giúp lan tỏa chánh pháp được tốt hơn, được không thầy? Vâng, đối với con thì chỉ cho một cái chữ ký hay là viết một cái gì lên đó, hay là làm cho người ta vui vẻ hạnh phúc á, thì nó dễ, nó không có vấn đề gì. Nhưng mà lỡ rồi ai cũng chạy tới hay là làm rồi khi đưa tin rồi nói này rồi tới thì làm cho mình, làm con thì không sao, nhưng mà
lỡ mọi người lại nói chuyện này chuyện kia để khổ não cho mọi người. Dạ, vâng, trả thù được rồi không sao. Dạ. Được rồi thầy. Vâng, được, trả Dạ thù. vâng. Vâng, cái gì được thầy. Trong ngồi khi Phật tử này con cũng để ý một lần thấy nói cũng về Phật cũng sâu sắc rồi. Vậy hả thầy? Dạ. Thầy có hay coi những cái chia sẻ của con Có không? xem một lần. Dạ. Trong cái clip nói về Trả thù. đi qua Cảm ơn Vâng, thầy. trả thù, trả. nghĩa Cái trang gì được Phật, trả. Cảm ơn thầy. cảm hóa sinh ở đó. Dạ. Còn đây một cái nữa. Đây là cái bức tranh tự con vẽ thầy. Nó chưa có đẹp lắm, chưa có hoàn hảo lắm, nhưng mà con đã cố gắng hết sức của con rồi. Phật tử này nói rộng rạc như là kiểu MC ấy. Dạ. Dạ, trả thù, trả thù. Vâng. Cảm ơn thầy. A Di Đà Phật. Cảm ơn Dạ, thầy. trả thù, trả thù. Này con sẽ lồng kính treo lên. Dạ, thầy đi bộ hành như thế này thì có những cái vấn đề gì khó khăn trên đường đi không thầy? Vâng, có khó khăn. Nhưng mà rồi mình nhờ cái khó khăn đó để mình khắc phục cái khó khăn. Cái khó khăn của mình là tham sân si. Khi mà mình không có tham sân si nữa là nó hết khó khăn. Dạ. Nhưng mà mình vẫn còn tham sân si, nhưng mà cả thì khó khăn nhiều, nhưng mà mình giảm tham sân si thì nó khó khăn ít. Dạ, nên là con cố gắng để giảm thiểu khó khăn. Dạ. A Di Đà Phật, trả thù. Những cái khó khăn đó có làm cho thầy có một sát na nào khiến thầy lung lay ý chí hay sự kiên định của thầy không? Những cái sát na chẳng khi tham sân si nó khởi lên có khi làm cho mình hơi dao động, nhưng mà khi đó rồi mình cứ theo chánh niệm mình đi mà xác định con đường của mình đi, con xác định đó là kể cả có chết nhà con cũng nhờ cái công đức đó mà đem đến để làm cho mình hồi hướng công đức đến vô thượng chính đẳng giác, nên là con không có lo lắng điều gì nữa. Không nên là cô phân vân hay dao động hay là chi phối mình, nhưng mà con vẫn xác định trước là đem đến cái công đức đó cho mọi người nên không có gì hối tiếc. Dạ. Dạ. Vậy nếu như mà có cái điều gì mà những người yêu kính thầy như chúng con là các Phật tử có thể làm cho thầy thì đó có thể là những điều như thế nào thưa thầy? Mọi người cũng giống như con thôi. Muốn yêu kính mọi người là tự làm cho mình, hãy theo Như Lai Phật Thích Ca bố thí trì giới tu thiền định, có trí tuệ hướng cho mình với người thân mình, với những người hữu duyên với mình, với tất cả chúng sanh đều tốt đẹp là tốt đẹp. Yeah. Như thế con với mọi người mỗi duyên đều cố gắng, đều làm theo giáo lý của Phật là đều giúp đỡ, theo Như Lai thì đều hạnh phúc. Dạ. Dạ. Cảm ơn thầy. A Di Đà Phật. Dạ, Dạ thôi, dạ cảm thôi. ơn thầy. Cảm ơn sư. Cái này có ăn chay không? Không cố tình, không cố ý, nhưng mà hình như là mấy cả tuần nay con ăn đều là ăn chay cả. Bên Thái thì người ta ăn chay rồi. Dạ. Như trước khi qua đây thì con phát nguyện là có bát quan trai giới một ngày có ăn chay, xong rồi từ cách đây 1-2 ngày không hiểu sao lại cũng không ăn được gì cả, chỉ ăn mì gói thôi. Tới hôm nay là mỗi ngày chỉ ăn được có mì gói. Thì không biết là chắc là do chuẩn bị được gặp thầy hồi hộp không thể ăn được. Một người mà có cái giàu có, nhiều tài sản, nhiều danh lợi, nhiều quyền đó, họ ước ao cái điều đó, xong rồi cái đấy là cái khổ đau. Thấy như thế, nhưng mà cái hại cho họ khi họ tham đắm, họ càng ngày họ càng tham đắm như thế, hưởng lạc, dục lạc, họ giàu sang, họ chức quyền, xong họ làm điều ác. Họ nói là họ là phước nhưng mà lại hại cho họ đọa địa ngục. Không có chịu làm phước nữa, keo kẹt, bòn xén, tham lam, họ rồi tự họ hại họ thôi. Khi họ hết phước rồi thì họ lại nghèo khổ, sanh đọa địa ngục. Nên là mình chớ có nói là cái đấy là phước, nhưng mà nếu mà họ có cái phước như thế nhưng mà họ tiếp tục làm phước,
Họ lại làm nhiều phước thiện nữa, họ lại xả ly, họ không tham đắm, họ không mê say, họ không có keo kiệt bỏn sẻn tham lam ở trong đó, thì họ lại được phước, lại tăng phước. Tăng phước. Nhưng mà còn cái người mà thấy không có gì cả, đời sống được hạnh phúc, mình có cái gì mình cũng không có san tham, lúc nào cũng thơm thảo, sống phóng khoáng với mọi người, mình thấy được hạnh phúc ở tâm, mình làm điều thiện, mình bố thí, cái đấy tuy mình thấy không có tiền bạc vật chất, nhưng mà những cái đấy là đem lại phiền não cho mình thì mình không cần, mình lại tiếp tục trì giới tu thiền định của mình, thì phước nó lại cũng lại tăng phước cho mình. Có nhiều tiền vàng thì lại lo khổ, là lo sợ người ta trộm mất, người ta cướp giật cũng đau khổ, đâu có được cái gì đâu. Nên là cái phước ở đây là mình lấy cái phước học giải thoát, trì giới tu thiền định, có trí tuệ. Cho phước ở đời thì hạ liệt phàm phu, như rác khổ đau, không đáng để coi đó là phước, cái đấy là toàn đau khổ, nên là mình không ấy. Nhưng mà nhờ cái đó để mình tạo những cái phước khác cho mình. Thì nên bây giờ mình cứ thấy họ như thế, mình chạy theo họ thì rất là khổ, nên là mình đừng có chạy theo những cái khổ đau đấy. Dạ, thấy như thế mình không cho đó là phước, cái đấy là cái khổ não. Dạ. Con cũng có gặp hai vợ chồng Phật tử á, Dạ. thì cũng có tâm sự với con là khi mà hai vợ chồng cùng hướng về Phật á, cùng chia sẻ với nhau á, rồi cùng hướng thiện á, thì là cuộc sống gia đình rất là êm ấm. Còn hai vợ chồng hoặc là người thì hướng thiện, người thì hướng tâm ác đó thầy, thì gia đình thường là không hạnh phúc. Vâng, đau khổ. Nhận định về điều đó không ạ? Đúng rồi, cái người mà hướng tới làm điều ác, tham lam ở đời, họ keo kẹt bòn chén, đem đến tâm phiền não. Còn cái người hướng tới xả ly thì đem lại cho họ phước duyên. Nếu mà càng lâu dài mà càng như thế thì sẽ dẫn đến là không tương ưng với nhau nữa. Mỗi người đi theo mỗi đường. Dạ, nhưng mà đi theo tin Phật thì tốt đẹp hơn, hạnh phúc hơn, an lạc hơn, chứ chạy theo thế gian thì đau khổ. Dạ. Thực ra con cũng là một giáo viên á, thì những phụ huynh mà con gặp thì cũng có nói chuyện tâm sự khi mà biết về thầy á, thì câu nói là đôi khi là các bạn học trên ghế nhà trường á, nó có nhiều cái mà các bạn học không được, nhưng mà khi mà các bạn nhìn thấy được hình ảnh của thầy thì các bạn học rất là nhiều điều. Vậy thì qua những cái lời tâm sự của Phật tử như vậy á, thì con cũng mong là thầy cũng nói lên những cái bài học tại sao mà khi mà các bạn hoặc là các Phật tử mọi lứa tuổi nhìn thấy thầy hành pháp như vậy á, thì lại học rất là được nhiều điều ạ, mà trên ghế nhà trường lại không có. Vâng, cái đấy là như trên ghế nhà trường là họ học lấy những cái phiền não, cái khổ đau, cái chạy công việc, chạy làm ăn, nói chung là vì danh, vì lợi. Mọi người học là rồi sau này để công việc này công việc kia, hiểu biết trí của thế gian để phục vụ lợi ích cho mình. Nhưng mà giờ con học làm cái này là không vì lợi ích cá nhân, cũng không vì cái gì cả, chỉ có mục đích nói chung là tạo đến không có gì để đem lại cho mình tự do, thoải mái, hạnh phúc, làm cho họ như thế. Chứ giờ mọi người thấy không, đi học như cô là giáo viên đi rồi thành tựu nghề giáo viên, học nghề giáo viên, thành tựu nghề giáo viên, có lương trong sau này, khi hưởng hết về có lương rồi, thấy thân hoại mệnh chung, sắp xếp ăn cũng không được, mang cũng không đi, rồi cũng chết đọa địa ngục khổ đau, chạy theo như thế. Rồi cô nghĩ lại đấy là mình một đời người chạy đi học, ngồi ghế nhà trường, xong rồi đi chạy cho học sinh này như thế, đến khi chịu khổ như thế. Nên là trong cái khoảng thời gian mà cuộc sống của mình đấy, mình thấy vô nghĩa, đúng không? Cuối cùng lại sống hết một đời sống rồi đầy khổ đau phiền não, rồi để chết thì không biết đi đâu nữa, thấy buồn khổ. Nhưng mà ngay khi trong lúc đó mình học biết rồi, vừa đủ rồi, rảnh rỗi, không có gì nữa, có trí tuệ, khi chết rồi không tham lắm, không khổ não, không lo gì cả. Tự nhiên không ai làm cho mình lo lắng, chả có cái gì nữa. Ngồi ngoài có chết cũng không đọa địa ngục, cũng không khổ đau, không có tham thân sân si. Tại vì học ở trong trường là những cái đó là đem đến cái tham sân si cho mình. Nhưng mà mình học bỏ cái này là đem đến cái không tham, không sân, không phiền não cho mình. Nếu mà ai mà càng nhiều tham sân si thì cái sự học là nó không được nhớ, không được hiểu. Nhưng mà khi bỏ ra rồi thì cái trí tuệ của mình nó sáng ra thì nó lại học được, lại biết được nhiều thứ.